Chào mừng tất cả mọi người đã đến với Ramen miễn phí. Đây sẽ là một channel dành cho những ai yêu thích anime manga và đặc biệt là series Naruto của tác giả Masashi Kishimoto. Tại đây, chúng mình sẽ vẽ ra những trận chiến đã xảy ra mà chưa từng được tác giả đưa vào manga. Cùng với người kể chuyện là mình, đây chắc chắn sẽ là một trải nghiệm cực kỳ mới lạ và thú vị dành cho những người yêu thích và tìm hiểu sâu về bộ truyện Naruto, như là nguồn gốc nhân vật hoặc những trận chiến mà bạn chỉ mới nghe qua nhưng chưa được đọc hay xem ở bất kỳ đâu. Và một lần nữa, xin chào mừng các bạn đến với Ramen miễn phí. Chúc các bạn có một trải nghiệm nghe kể chuyện thật thú vị. Mình là Đạt Nguyễn, đến từ Kishidian Anime. Như các bạn đã biết thì Mai Todai, cha của Mai Togai, đã hy sinh sau khi sử dụng tự môn chiến đấu với thất kiếm làng sương mù và đã hạ sát được 3 trên 7 tên. Ông đã hoàn thành sứ mệnh của một shinobi mạnh mẽ, kiên cường, hết mình bảo vệ làng và đồng thời là một người cha tuyệt vời sẵn sàng hy sinh tính mạng để bảo vệ cho con trai. Xứng đáng với danh hiệu một shinobi thể thuật mạnh mẽ nhất lúc bấy giờ. Nhưng các bạn đã được chứng kiến cuộc chạm trán giữa đệ nhất thể thuật Mai Todai và thất kiếm làng sương mù hay chưa? Chắc chắn là chưa rồi. Vậy thì hãy ngồi ngay ngắn lại, lắng nghe thật kỹ bản anh hùng ca mình sẽ kể ngay sau đây. Quan sát từng nét vẽ do tác giả tài tình Lãng Huỳnh đã dùng cả trái tim để vẽ ra cho chúng ta. Tuy nhiên, câu chuyện dưới đây chỉ là giả thuyết của chúng mình. Mong là các bạn đón nhận để chúng mình có động lực làm tiếp phần 2. Và bây giờ, chào mừng các bạn đến với Mai Todai. Câu chuyện bắt đầu với khung cảnh một nhóm shinobi 3 người gồm Genta, Ebisu và Guy đang chạy trốn khỏi thứ gì đó. Mọi việc xảy ra khi các đội nhận nhiệm vụ vượt biển thâm nhập vào địa phận làng sương mù để lấy thông tin từ một điệp vụ hải mang đến từ làng lá. Do vào thời điểm đó, phần lớn Junin đã phải tham gia với những nhiệm vụ lớn ở những quốc gia khác, nên chỉ còn cách giao lại trọng trách cho những Chunin ưu tú. Tuy nhiên, điều đó không hề giảm thiểu sự nguy hiểm cũng như khả năng bị mất mạng. Mặc dù vậy, cả đội vẫn rất quyết tâm sẽ chấp nhận vào hoàn thành nhiệm vụ trở về. Nhưng sau khi lấy được thông tin và rời đi trong im lặng, cả đội phát hiện những an bù thiện chiến của làng sương mù đã phát hiện và tức tốc truy sát phía sau từ lúc nào. Và thế là cuộc truy đuổi giữa an bù làng sương mù và nhóm Chunin làng lá chính thức bắt đầu. Quay trở lại với khung cảnh trốn chạy của đội 8, dường như có thứ gì đó không ổn đã xuất hiện. Tại sao cả đội có thể phát hiện ra an bù truy đuổi từ khoảng cách khá xa như vậy? Tất cả là nhờ vào sự nhạy bén và cẩn thận của Ebisu. Cậu đã để lại những phân thân phía sau canh chừng cũng như là để giữ chân kẻ địch truy đuổi. Và cậu đã đúng. Này, tầm này chắc là làng lá đã nhận được tín hiệu viện trợ của chúng ta phải không? Guy thắc mắc. Khoảng cách xa như vậy, không biết họ có đến kịp lúc không nhỉ? Với tình hình của làng hiện tại thì có lẽ là hơn nửa ngày họ mới đến kịp. Genta trả lời trong sự quan ngại. Guy quay sang nói với Ebisu. Đối phương là Anbu cấp cao, những chiếc bẫy đó không cầm chân chúng được lâu đâu. Nhưng điều đó thì làm sao mà suy giảm ý chí của những Chunin ưu tú làng lá được, cùng lắm là cái chết. Nhưng dù có điều gì xảy ra thì các đội vẫn sẽ đứng vững, chiến đấu tới cùng để hoàn thành nhiệm vụ và trở về cùng nhau. Một hình ảnh vừa hào hùng vừa mang tính đồng đội của những chiến binh trẻ tuổi. Đó là lý do tại sao tôi yêu thích Shinobi Konoha nhiều đến vậy. Quay lại với đội 8, có lẽ việc trốn chạy và sử dụng quá nhiều phân thân canh gác đã làm cho cả đội, và nhất là Ebisu kiệt sức. Họ quyết định sẽ nghỉ chân ở bìa cảng vài phút. Cùng lúc đó ở làng lá, Genin Mai Todai, cha của Mai Togai vừa trở về từ nhiệm vụ cấp C. Đó là tìm mèo lạc. Do mất quá nhiều thời gian với con mồn lèo này nên ông đã bị quả trách khá nặng nề. Nhưng Mai Todai là Mai Todai, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng đều luôn tươi cười đón nhận nó và cố gắng hết mình cho những nhiệm vụ tiếp theo. Nhưng ông vẫn không được trả lương. Mai Todai ủ rũ rời văn phòng Konoha vì không được nhận tiền làm nhiệm vụ. Thì đột nhiên, một shinobi của làng nhận được thư cầu cứu từ đội 8, vội vã chạy đi báo cáo cho Hokage đệ tam Sarutobi đang ở gần đó. Và điều đó đã đến tai Mai Todai. Mai Todai tự hỏi, đội 8, chẳng phải đó là... Sau đó, ngài đệ tam lập tức triệu tập những shinobi ưu tú nhất và cả đội cảnh vệ biên giới lên đường giải cứu đội 8. Và tất nhiên trong số những người được triệu tập, không có Mai Todai. Cảm thấy vô dụng và bất lực, Mai Todai có lẽ nên từ bỏ suy nghĩ ra chiến trường và quay về. Nhưng
Mai Todai là Mai Todai, làm sao có thể để con trai mình ngoài đó chiến đấu trong khi ông trở về nhà và ngồi yên đợi tin được. Chuyển cảnh, một đội Shinobi ưu tú đã có mặt và chuẩn bị lên đường giải cứu đội 8. Nhưng mà có cái gì kia? Ôi trời, đó không phải là tạ chân của Mai Todai sao? Nó còn lún sâu cỡ này. Điều đó có nghĩa là Mai Todai đã xuất phát từ trước đó rất lâu rồi, bất chấp cả mệnh lệnh của Hokage đệ tam. Đơn giản vì Mai Todai là Mai Todai. Dựa vào linh cảm của một người cha, ông phải tự mình giải cứu cho con trai mình. Với thể thuật vượt trội, Mai Todai dễ dàng vận sức và phóng đi với tốc độ cực cao. Và khi tháo tạ chân ra, tốc độ đó là không tưởng, nhưng chưa đủ. Thứ môn khai. Một Mai Todai chưa ai từng được thấy ở Konoha. Chưa một ai. Gai, hãy đợi cha. Cùng lúc đó, đội của Gai đã bị áp sát và đang trốn tránh tầm mắt kẻ địch và dường như đã bị phát hiện. Không còn cách nào khác, Ebisu ném đi chiếc kunai đánh lén từ sau lưng, nhưng kẻ địch dễ dàng né tránh. Tuy nhiên không biết vô ý hay cố ý, nhưng tên đó đã làm rớt chiếc mặt nạ xuống, lộ ra gương mặt đầy sát khí của hắn. Kẻ này là ai chứ? Bỏ qua chuyện đó một bên, chiếc kunai vừa được phóng ra vừa nãy chỉ để đánh lạc hướng tên đó khỏi một ngọn giáo đang lao thẳng đến người hắn. Và hắn đã lựa chọn một cú đâm 100% chí mạng. Một nhát đâm xuyên bụng và găm hắn vào thân cây. Tưởng thế nào chứ thế này thì 10 tên Ebisu cũng lo được. Nhưng mà có điều gì không đúng ở đây. Hắn ta nhếch miệng cười và cơ thể hắn bắt đầu tan rã ra. Tên này là thứ xong đời nhóc con. Là phân thân à? Khá, cũng khá nha. Thì ra cuộc đụng độ vừa rồi chỉ là của tên lạ mặt với phân thân và chiếc bẫy của Ebisu để lại. Sau một hồi trao đổi chiêu thức và thất bại, Ebisu đã nhận ra có điều gì đó không đúng ở đây, và điều đó làm cậu lạnh hết cả người. Này mọi người, tớ nghĩ chúng ta sắp bị tóm rồi. Các đội bất giác bật dậy và tiếp tục chạy khỏi nơi đó. Đây không còn là một cuộc đuổi bắt bình thường nữa, mà sẽ là một cuộc tàn sát nếu cả ba không chạy thoát kịp. Vì kẻ mà Ebisu đã đụng độ không phải là án bù lần sương mù, mà là một trong thất kiếm đến từ nơi đó. 7 kệ máu lạnh, 7 thanh kiếm, cũng như 7 kỹ năng khác nhau, mà chắc chắn một điều là đội 8 của chúng ta không có cỡ thắng. Thì nhìn ra là tấn công Ebisu chính là Jonin làng sương mù Shinbachi Munashi, cầm trong tay thanh Shibuki, có khả năng gây sát thương từ đống bô nổ dạng đầy trên lưỡi kiếm. Là một Jonin nên khả năng của hắn không hề tầm thường. Đây không phải là một ván cờ cân sức nữa rồi. Genta cho rằng thất kiếm không bao giờ hành động riêng lẻ, nên khi nhìn thấy một tên, những tên còn lại chắc chắn sẽ chỉ ở quanh đó. Vấn đề bây giờ nan giải hơn bao giờ hết khi từ đâu ra một làn sương mù dày đặc giữa trưa nắng bao vây lấy đội 8 của chúng ta. Các cậu dừng lại! Genta ra hiệu cho cả đội và bắt đầu áp sát lại phòng thủ lẫn nhau. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ mọi thứ đã quá trễ rồi sao? Có ai ở đó không? Hãy giúp họ! Và series Mai Todai của chúng ta đã kết thúc phần 1 rồi. Các bạn đã ramen no chưa? Nếu rồi thì lần sau hãy quay lại để thưởng thức nhiều hơn nhé. Nếu các bạn thích tô ramen này thì nhớ để lại một like và tặng mình một subscribe để mình có động lực nấu ramen miễn phí cho mọi người. Và mình là Đạt Nguyễn. Xin chào và hẹn gặp lại. Peace out.